Mến chào các anh chị, mến chào các bạn. Chúc anh chị cùng các bạn luôn an vui và hạnh phúc. Hoan hỉ được trở về với các bạn đây. Hôm nay chúng ta có một trải bài liên quan đến về chuyện tình cảm ở phía trước của chúng ta, với thông điệp rằng thời gian sắp tới ai sẽ bước đến trong mối quan hệ tình cảm với bạn. Và hôm nay Huệ sẽ miêu tả với chúng ta về cái người sắp kết nối với chúng ta, cũng như là cái người đang bước vào cuộc sống của chúng ta. Cái người này sẽ đến với chúng ta và chúng ta đón nhận như thế nào thì đấy là do các anh chị có cái sự lựa chọn nhé. Thì ai đang sắp bước tới cuộc sống của bạn? Đó, ai đang sắp bước tới cuộc sống của bạn? Hôm nay chúng ta cũng có 2 tụ bài nhé. Anh chị sẽ lựa chọn vào hình ảnh này. Tụ số 1 này. Tụ số 1 chúng ta nhìn vào hình ảnh nhé. Hình ảnh nào mà mang lại cho các anh chị những cái sự thu hút thì các anh chị sẽ nhận lấy đó là năng lượng của chúng ta nhé. Hình ảnh số 1 này, hình ảnh số 2 này. Đó, tụ số 1, tụ số 2. Các anh chị hãy đón nhận năng lượng phù hợp với bản thân của mình nhé. Tụ số 1, tụ số 2. Đấy, chúng ta đi bước vào tụ số 1 nhé. Ai đang bước đến trong chuyện tình cảm với chúng ta? Thì trước hết là Huệ đang có một thông điệp về cái bản thân của các anh chị nhé. Ai đang bước đến trong cái cuộc hành trình của chúng ta thì ai đang bước đến này? Chúng ta thấy rằng có một người đang bước đến cái cuộc hành trình của chúng ta. Thì chúng ta nhìn vào cái năng lượng, chúng ta sẽ quan sát và chúng ta sẽ nhận biết nhé. Thì Huệ đang nhìn thấy rằng trong cái mối quan hệ của các anh chị hiện tại thì các anh chị đang có một cái sự ngừng ngắt kết nối nào đó với một cái mối quan hệ hiện tại, hoặc là có thể là chúng ta đang có những cái tổn thương trong cái mối quan hệ đó. Nhưng mà cái sự tổn thương đó thì chúng ta đã có cái thời gian qua rồi, và hiện tại bây giờ là chúng ta đang có cái sự ngắt kết nối với cái mối quan hệ đó, hoặc chúng ta dừng lại. Thế thì cái mối quan hệ cũ của chúng ta nó đang có những vấn đề, người ta gọi nó là đang có những cái sự lỗ hổng ở trong cái tình cảm xúc của chúng ta. Thế thì chúng ta cũng đang có sự băn khoăn rằng tiến tới này và tương lai này chúng ta có đón nhận một cái tình cảm xúc nào mới hay không. Thì Huệ nhìn thấy rằng có cái sự đón nhận, có cái người mà đang mang đến cho các anh chị những cái cảm xúc mới, một cái sự giá trị mang lại cho chúng ta có một cái luồng gió mới về cái cảm xúc. Hiện tại các anh chị thì đang chuyên tâm chuyên chú vào cái công việc của mình, và trong cái môi trường làm việc ấy, thì các anh chị luôn là cái người phấn đấu cho sự nghiệp và rất là bền bỉ, rất là có những cái người ta gọi đó là cái sự chăm chỉ trong công việc của mình, cũng như là trong sự việc thì các anh chị luôn là người mà chuyên chú để tạo ra những cái sản phẩm tốt nhất cho giá trị của bản thân mình. Thế thì với cái chuyện tình cảm mà các anh chị đang có cái sự ngừng như vậy, thì chúng ta đang mong muốn rằng thông qua công việc chúng ta sẽ giải bớt đi những cái ưu phiền, không còn lo nghĩ không suy tư gì nhiều nữa. Thì tiến tới này các anh chị đang có đón chờ những cái nguồn năng lượng mới của chuyện tình cảm các anh chị nhé. Thứ nhất là nhìn thấy rằng có một người mà đến với các anh chị mang một cái năng lượng nó rất là có một cái sự người ta gọi là rất là trưởng thành, rất là có một cái điều gì đó nó mới mẻ đối với các anh chị, và nó không có một cái sự lặp lại những cái giá trị mà các anh chị đã được đón nhận trước kia đâu, mà bây giờ nó có sự thay đổi. Cái sự thay đổi đó nó mang lại cho chúng ta một cái luồng gió, như là một luồng gió tình cảm mới, và cái luồng gió này sẽ mang đến cho bản thân của chúng ta cảm nhận rằng nó mát mẻ và nó bình an hơn. Và cái người đó bước đến với các anh chị nó cũng rất là nhanh, và nó mang lại cho chúng ta một cái điều cảm nhận được là người đó rất trí tuệ. Cái người mà đang đến với các anh chị và cái cuộc sống của họ ấy, thì thực ra là họ đã trải qua rất nhiều những cái cuộc người ta gọi là cái thăng trầm rồi. Thế nên mà khi họ đã biết buông đi, họ đã biết xoay chuyển đi, thì họ đã trở thành một con người mà có sự quyết chí, quyết tâm, và họ đang đến để mang lại cho các anh chị những cái động lực như vậy. Bởi vậy mà con người này họ đã có cái trải nghiệm cuộc đời. Họ cũng rất là có nhiều cái năng lượng của cái sự tổn thương cũ. Thế nhưng mà bây giờ họ đã biết xoay chuyển đi rồi. Họ đã biết rằng nhìn vào đâu và tập trung vào đâu. Thế nên là con người này khi bước vào cuộc sống sẽ không làm cho chúng ta có nhiều những cái cảm giác rằng
đó là những cái sự mà mệt mỏi nữa nhé. Chúng ta vui thì chúng ta ở cùng nhau, còn không thì người ta cũng không có cái lựa chọn đâu. Bởi vậy mà cái người đó người ta đã có những cái trải nghiệm đường đời, nên khi đến với ai hoặc khi họ bước vào cuộc sống của ai là họ có một cái năng lượng, người ta gọi là năng lượng ánh sáng tích cực ở trong đó rồi. Và họ có cái sự năng động, họ rất năng động nhé. Họ năng động trong cái cuộc sống của họ, cũng như năng động trong các mối liên hệ, mối quan tâm, cũng như là những cái người ta gọi là đối ngoại đối nội của họ cũng rất là tốt. Và họ đã thực sự là con người đó họ đã trở về, người ta gọi là trở về từ những cái sự mất mát. Do vậy mà họ chắc chắn rằng sẽ không để cho cái bản thân của họ lại tổn thương rất nhiều nữa. Nên họ đã có cái sự lựa chọn khi họ nhìn thấy các anh chị ở trong cái cảm xúc là một người chuyên tâm chuyên chú vào công việc, một người mà lấy công việc làm niềm vui, một người mà đã có những cái tổn thất, có những cái sự dừng lại trong các mối quan hệ rồi, thì họ sẽ bước đến các anh chị. Và khi họ bước đến thì họ cũng cùng các anh chị cộng hưởng nên một cái bản, người ta gọi là bản tình ca đẹp hơn so với quá khứ của hai người. Và các anh chị nhìn thấy rằng họ đã bước ra từ những cái sự mà tổn thương, từ những cái sự kết thúc, và họ biết rằng đó chính là những cái giá trị bài học của họ. Bởi vậy mà trên đây là năng lượng của hai người, của bản thân các anh chị cũng như là của người đang bước đến của các anh chị. Và vậy còn nhìn thấy rằng cái người mà đang bước đến đó thực sự là họ có một cái sức trẻ về tâm hồn. Họ tuy rằng có sự trải nghiệm về đường đời, nhưng sức trẻ về tâm hồn của họ thì luôn có. Bởi vì họ biết rằng con người của chúng ta tự tạo lên những giá trị của chúng ta. Nếu như chúng ta có sức trẻ về tâm hồn thì con người chúng ta dù có bao nhiêu tuổi đi chăng nữa, chúng ta vẫn mang một cái luồng gió mới trong cái cảm xúc tình yêu. Bởi vậy mà nhìn vào đây thì Huệ thấy rằng người đang bước tới cái cuộc sống của các anh chị thực sự là một người có cái luồng gió mát, mang đến cho cái niềm vui và hạnh phúc trong chuyện tình cảm của chúng ta. Đó, bởi vì hai bên cũng đều có những cái sự tổn thương, thì đến bên nhau chúng ta không thể mang cho nhau những tổn thương nữa. Và các anh chị cũng biết rằng trong cái cuộc hiện tại của các anh chị, cái mối quan hệ cũ hoặc là mối quan hệ hiện tại chúng ta đã ngừng rồi, thì chúng ta sẽ biết được là chúng ta không phù hợp hoặc là chúng ta không có thể đồng hành tiếp tục nữa. Thì các anh chị đã có cái sự mà ngưng lại để mà chuyên tâm chuyên chú vào công việc. Và chính trong cái công việc đó các anh chị sẽ cảm nhận được là chúng ta có hai cái nguồn sống, một là sự nghiệp của mình, hai là tình cảm. Thế nhưng nếu chúng ta đón nhận được cả hai trong cùng một cái giá trị thì chúng ta sẽ tốt nhất. Đấy. Nhưng hiện tại bây giờ mối quan hệ của các anh chị nó đã ngừng hoặc là nó đã có thể ngắt mất đi rồi, thì các anh chị chỉ chuyên tâm chuyên chú vào công việc thôi. Nhưng anh chị yên tâm rằng với con người sống có một cái sự chân thành, và có một cái điều đó là chúng ta rất là cặm cụi trong cái sự nghiệp của mình, thì chúng ta sẽ là cái người mà sẽ tiếp đến chuyện tình cảm của anh chị cũng rất là tốt các anh chị nhé. Bởi vậy mà Huệ xem là vậy cái cuộc hành trình của các anh chị đang được bước tới, cái người đang bước tới đó sẽ mang những cái ý nghĩa gì trong cái cuộc sống của các anh chị nữa nhé, mang ý nghĩa gì trong cuộc sống của các anh chị nữa nhé. Đó, cái người bước tới các anh chị nó là một người mà mang cho các anh chị cái cuộc hành trình mà Huệ nhìn thấy rằng chúng ta sẽ có một cái chọn cái tình cảm. Bởi vì chúng ta chọn lối này hay chúng ta chọn lối khác thì đó là do bản thân mình. Và cái chọn tình cảm ở đây là một trong những cái tình cảm mà mang lại cho nhau một cái sự hòa đồng, hòa điệu, và chúng ta mang lại cho nhau những cái sự đồng cảm. Và tình yêu thương trong hai người sẽ trỗi dậy khi chúng ta đón nhận được nhau nhé. Đấy, bởi vậy mà đây là một trong những cái cảm xúc rất tuyệt vời khi một cái luồng gió mát đến với chúng ta trong cái chuyện tình yêu. Không còn là một cái người mang cái sắc lạnh hoặc là mang một cái sự mà không thiếu cái sự quan tâm như người cũ nữa các anh chị nhé. Mà người mới này là cái người có năng lượng của cái tình yêu thương, năng lượng của cái sự sẻ chia, và năng lượng của một cái người ta gọi là cái lòng trắc ẩn của trong họ. Họ cũng là cái người rất giàu cảm xúc. Và họ biết được là cái cảm xúc của họ đặt ở đâu cho nó có giá trị. Và cái cảm xúc đó thì sẽ mang lại cho họ những cái
thực sự là phải hạnh phúc thì họ sẽ được gieo đi và họ sẽ đón nhận lại. Bởi vậy mà cái người đến với các anh chị này là cái người mà có cái lòng trắc ẩn cũng rất sâu sắc. Và các anh chị biết rằng trong các mối quan hệ, cái khởi đầu cũng rất quan trọng. Nếu như khởi đầu chúng ta cuốn hút vào với nhau giống như vũ bão thì cơn bão nào thì cũng sẽ đi qua, cơn bão nào thì cũng sẽ tạnh mất. Nên cái cuộc hành trình trong cái mối quan hệ mới này nó không cuốn hút như vậy đâu. Nó không cuốn hút như vậy đâu, mà nó khởi sắc nên cho các anh chị những cái sự yêu thương một cách là chậm rãi. Các anh chị cũng không có thể gặp nhau cái là cuốn hút vào đâu. Không có cái mối quan hệ giống như những cái mối quan hệ trước đó. Mà chúng ta gì? Chúng ta đến với nhau để có một cái sự chia sẻ, giống như là cái người mà chia sẻ những cái sự buồn đau trong cái cuộc sống của mình trước đó, hoặc là chia sẻ những cái giá trị liên quan đến cái công việc của chúng ta để cùng nhau giúp nhau hoàn thành những cái nhiệm vụ của mình. Và ở đó thì các anh chị cũng vẫn có những cái sự mất mát tổn thương trước đó, nên các anh chị thật sự là khi đến bên nhau, các anh chị thật sự là không có một cái sự người ta gọi đó là vồ vập ngay, mà chúng ta có một cái điều đó là quan sát, suy tư một chút, sau đó là chúng ta thấy rằng đối phương và mình giống như là hai nửa còn thiếu của nhau, và chúng ta sẽ kết hợp lại để trở thành một trọn vẹn hơn, và chúng ta bù đắp được cho nhau. Do vậy một cái mối nhân duyên này nó đến một cách chậm rãi, nó đến một cách mà mang cái sự nhẫn ở trong đó nhé, nhẫn ở trong đó. Bởi vì nó khơi dậy cho chúng ta đây, cái lá bài chúng ta nhận đó chính là khơi dậy cho chúng ta một cái sự lòng trắc ẩn ở bên trong mình. Một cái tầng yêu cần phải được nâng niu trân quý, và một tình yêu cần phải có một cái sự vững chãi ngay từ khởi đầu. Ngay từ khởi đầu, với những cái lá bài này thì chúng ta thấy rằng cái sự khởi đầu nó rất là quan trọng. Bởi vì có khởi đầu, chúng ta có nhìn ra được vấn đề của nhau thì cái bước hành trình của chúng ta mới vững chắc được. Đó, bởi vậy mà cái người đang đến với các anh chị đây, họ nhìn thấy cái năng lượng của họ cũng rất là bình thản, bình tĩnh, và không có một cái sự người ta gọi đó là giống như gió, giống như mây, mà chúng ta giống như những ánh nắng, và giống như những người ta gọi đó là làm cho chúng ta cảm thấy ấm áp. Đấy, các anh chị nhìn thấy rằng những cái năng lượng của cái sự ấm áp này nó sẽ tỏa ra từ họ. Đấy, năng lượng của sự ấm áp tỏa ra từ họ, bởi vì họ đã thấm rồi. Họ đã thấm rằng trong các cuộc tình trước, hoặc là với quá khứ của họ, thì họ cũng đã có cái sự kết thúc và cái sự không phù hợp nữa. Thì họ đến bây giờ họ hiểu rằng một mối quan hệ không phải là chúng ta cứ cuốn hút vào nhau ngay, mà chúng ta đã là một trong những cái người ta gọi là thành công trong mối quan hệ đó, hay gọi là kết thúc một cách viên mãn được. Mà ở đây bắt đầu phải là sự khởi đầu. Đấy, sự khởi đầu các anh chị nhé. Sự khởi đầu ở đây rất là vững chãi, có một cái sự chắc chắn và có một cái sự chiều sâu đó, để phát lên cái lòng trắc ẩn của hai người. Và khi đó hai người cảm thấy rằng có cái sự trân quý nhau thì mới bước đến với nhau. Đấy, bởi vậy mà cái cuộc hành trình của người tiếp theo trong cái mối quan hệ của các anh chị, nó thực sự là một người đáng để chúng ta có sự đón nhận các anh chị nhé, đáng để chúng ta đón nhận. Thế còn khi mà nói về cái nhận dạng để chúng ta biết được người đó như thế nào, thì dù là nam hay là nữ thì cái nhân dạng của họ cũng rất là tuyệt vời. Họ là cái người mà có cái năng lượng trẻ trong tâm hồn, nhưng ở bên ngoài của họ thì rất là chững chạc, bởi vì họ có cái sự nhìn sâu sắc. Nữ giới thì cũng rất là điềm đạm, rất là sống nội tâm, và rất là có những cái chiều sâu trong tâm hồn. Còn là nam thì cũng là một người rất là có cái vóc dáng cũng rất là đẹp. Đẹp ở đây là mang cái năng lượng của một cái người trưởng thành, tâm trí trưởng thành cả về cái tâm hồn của họ, nhưng họ lại luôn luôn có cái năng lượng tươi trẻ ở trong đó. Đó, bởi vậy mà khi tiếp cận với nhau thì hai người cảm nhận được là cái nguồn năng lượng là mang lại cái làn gió mát cho nhau, chứ không mang lại mát, hoặc là mang lại cái sự tươi mới cho nhau, chứ không mang lại cho nhau những cái sự người ta gọi là đam mê theo cái kiểu như là những cái mối quan hệ cũ nhé. Đó, bởi vậy mà
với cái năng lượng như vậy thì các anh chị thấy rằng cái người đang bước đến cuộc sống của chúng ta nó là cái người mà giống như chúng ta đang có cái sự mong muốn vũ trụ, giống như là cái niềm khát khao của chúng ta đón nhận được một cái tình cảm nó chân thành, vững chãi và cái sự nồng ấm là như vậy nhé. Thế thì chúng ta xem tiếp là vũ trụ sẽ cho chúng ta cái điều đó nó đang đến với chúng ta, thì chúng ta đang cần phải làm cái gì trong cái cuộc hành trình mới này, và chúng ta cần phải làm cái gì trong cái hiện tại này. Thì đây là cái hiện tại mà chúng ta cần phải gột rửa đi các anh chị nhé. Đó, các anh chị biết được là hiện tại chúng ta cũng có nhuốm rất nhiều những cái bụi bẩn của trong cái mối quan hệ của chúng ta. Bụi bẩn ở đây Huệ nói không phải là cái từ mang cái tính chất thô đâu nhé, mà nó có nghĩa là nhiều những cái tổn thương, nhiều những cái độc hại. Vậy bây giờ chúng ta hãy là người biết gột rửa tất cả những cái độc hại đó đi. Đấy, chúng ta giống như là một nàng tiên, một nàng công mà đang gột rửa trong một cái dòng suối mát như thế này, để giúp cho chúng ta xả hết những cái giá trị không còn giá trị tích cực, mà đó là những giá trị buồn đau, đó là những giá trị tổn thương, đó là những giá trị mang lại cho chúng ta những cái sự người ta gọi là tổn thất trong tâm hồn của mình. Thế các anh chị hãy gột rửa hết đi. Gột rửa hết đi, và từ đó các anh chị sẽ biết rằng bản thân của mình rất chân quý, bản thân của mình rất là có nhiều giá trị. Nên chúng ta hãy là người mà biết trân quý cái điều đó của chúng ta. Khi gột rửa đi rồi, chúng ta mới thấy rằng bên trong của chúng ta là những viên ngọc, là những viên ngọc, là những cái viên kim cương, là những cái kho báu của mình. Thì đây các anh chị sẽ có một cái thời khắc để các anh chị chuyên chú vào công việc và sẽ phát triển lên cái giá trị của bản thân mình từ cái sự nghiệp của chúng ta, cũng như là từ cái tâm trí chúng ta trưởng thành, và chúng ta có cái sự tất cả những cái người trong tụ một của chúng ta đây, chúng ta có một cái sự trầm lắng trong cái hoạt động của mình nhé, rất là trầm lắng trong hoạt động của mình. Chúng ta có chiều sâu rồi mà chúng ta không có một cái sự nông nổi nữa. Bởi vậy mà chúng ta biết, chúng ta nhìn vào những cái sắc thái của chúng ta đây, chúng ta sẽ biết rằng chúng ta cần phải có sự gột rửa trong quá khứ của mình. Hiện tại này cần gột rửa trong quá khứ các anh chị nhé. Và các anh chị biết đây, khi chúng ta đã gột rửa xong thì cái việc của chúng ta đó là chúng ta hãy là cái người tự tin bước trên cái cuộc hành trình của mình. Đây các anh chị nhìn thấy đây, trong phía trước của chúng ta, cái cuộc hành trình của chúng ta đây, nó còn có rất nhiều những cái nguồn năng lượng tốt nó đang được đưa đến cho các anh chị, để giúp cho các anh chị hoàn thành hơn về cái con người năng lượng của mình. Bởi vậy mà phía trước là những thiên thần đang hỗ trợ chúng ta đây, kể cả thần tình yêu của chúng ta cũng đang dẫn lối chúng ta để hoàn thành cái ước nguyện của mình nhé. Đó, bởi vậy mà các anh chị ơi, chúng ta khi biết được là những cái điều hiện tại chúng ta cần làm để chúng ta đón nhận được cái tương lai, mà cái tương lai này là tương lai cũng không xa đâu. Khi các anh chị bước qua được cái quá khứ của mình để sống với hiện tại một cách trong lành hơn, để sống với hiện tại một cách an bình hơn, thì các anh chị thấy rằng tương lai của chúng ta đến rất là gần. Đó, bởi vì trên hành trình của chúng ta có rất nhiều các thiên thần đang hỗ trợ mình. Đó, các thiên thần đang ngồi ở các cái phía trước mình để đón chờ mình, để cho mình gột rửa xong những cái bụi trần đi, để giúp cho chúng ta đi trên cái cuộc hành trình một cách là gọi là có năng lượng, một cách bình an nhất. Đó các anh chị nhé. Bởi vậy mà đây là một trải bài mà nói về chúng ta đang được đón nhận ai đến bước vào trong cuộc đời của mình, và người đó sẽ mang lại cho chúng ta cái điều gì trong cái chuyện tình cảm đây, thì các anh chị sẽ là cái người được đón nhận cái giá trị đó nhé. Vậy cũng cảm ơn các anh chị tụ một rất nhiều. Các anh chị luôn là cái người khởi sắc cho cái trải bài của Huệ, và các anh chị cũng là những người đồng hành cùng với Huệ. Nếu ai là cái người mới biết đến kênh của Huệ thì hãy đăng ký và đón nhận những cái thông điệp phù hợp với bản thân mình nhé. Bởi vì trải bài chung thì chúng ta cũng là những cái nguồn năng lượng tổng hợp mà, nên các anh chị sẽ đón nhận. Và có những cái ai mà có những cái gì mà cần khúc mắc hoặc là chúng ta chưa rõ thì hãy liên hệ với Huệ qua số Zalo Huệ để bên trên nhé. Cảm ơn các anh chị rất nhiều và hẹn gặp lại các anh chị ở cái trải bài tiếp theo nhé. Vậy đó là chúng ta chào các anh chị tụ số 1, và bây giờ chúng ta chuyển sang các anh chị tụ số 2 của chúng ta đây nhé. Và các anh chị tụ số 2 của chúng ta thân yêu, chúng ta đã chọn cái lá bài nó liên quan đến một cái sự tương đồng. Các anh chị nhìn đến đây. Đó nhé. Đây thì chúng ta sẽ xem là trải bài của chúng ta ra sao nhé. Vậy sẽ đặt ngay trải bài của chúng ta luôn đây. Khởi sắc của các anh chị tụ số 2 của chúng ta đây.
cái ánh sáng của bạn nó hơi bị chói một chút, lại sẽ để nó ra như này cho các anh chị nhìn nó rõ hơn nhé. Hơi chói một chút. Hơi chói một chút. Đó, phải sẽ để như thế chúng ta nhìn sẽ rõ hơn nhé. Đó. Như vậy cái năng lượng của các anh chị tụ số 2 của chúng ta, nhìn vào các anh chị vậy biết ngay mà. Nó có một cái sự kỳ diệu mà khi vậy trải bài nhé, nó là một sự kỳ diệu và cũng là một cái sự ngẫu nhiên luôn. Các anh chị tụ 2 luôn là những cái người có trực giác rất là cao, rất là cao luôn. Đấy, các anh chị tụ 1 thì bao giờ cũng là người trưởng thành về con đường sự nghiệp, cũng như là trưởng thành về cái con đường đời của mình. Nhưng các anh chị tụ 2 dù ít tuổi hay nhiều tuổi thì các anh chị cũng là cái người có trực giác tâm linh rất cao. Đó, đây các anh chị nhìn đây, bản thân của mình có trực giác tâm linh cao, nên trong cái cuộc hành trình của chúng ta, đặc biệt là trong cái đường đời của mình trên chuyện tình cảm, các anh chị sẽ có những cái khúc mắc, có những cái trải nghiệm để giúp cho các anh chị có sự phát triển tâm linh của mình. Đó, người ta gọi là những cái trải nghiệm để giúp cho mình thức tỉnh là như vậy đấy. Thế thì các anh chị nhìn thấy đây, cái năng lượng của các anh chị đây. Đó, là người có trực giác tâm linh rất cao. Nếu là nữ thì các anh chị là một cái chị là một người có một cái nội tâm chiều sâu, và là một cái người có sự hy sinh, có sự bao dung, hay nói cách khác là một người phụ nữ thật sự là nhìn vào ai cũng muốn ở cạnh. Đó. Thế nhưng lại chuyện tình cảm thì lại không phải như vậy. Các anh chị cũng là những người đã có rất nhiều những cái sự tổn thất trong cái chuyện tình cảm của chúng ta, trong những cái giai đoạn mà chúng ta cảm nhận rằng nó như là bế tắc, nó như là không có nối thoát cho mình ấy. Bởi vậy mà chính những cái sự khổ đau đó, chính những cái năng lượng mà bị tổn hại đó đã đánh thức cái linh hồn bên trong của các chị, đánh thức bên trong của chúng ta, để giúp cho chúng ta chuyển hóa, trở thành the medicine, chuyển thành những người mà mang những cái sự thông thái, mang trí tuệ, và mang lại cho mình những cái giá trị mà mình gọi là thích ứng được với mọi cái hoàn cảnh của cuộc đời. Đó, bởi vì đây chính là những cái điều mà các anh chị cần cuộc hành trình trong cái kiếp làm người này. Đấy. Và cái bế tắc của các anh chị này cũng chính là những cái bài học, chính là cái sự mà các anh chị cần phải tự bịt, tự cởi trói, tự cởi, mở mắt mình ra. Mở mắt có nghĩa là chúng ta tỉnh thức đấy các anh chị. Đó nhá. Vậy cái năng lượng mà ở cái tụ số 2 này thì Huệ miêu tả như vậy, các anh chị sẽ nhận thấy rằng mình có phải như vậy hay không nhé. Thế còn cái người mà đang chuẩn bị bước đến cái cuộc hành trình của các anh chị, họ có một liềm, người ta gọi đó là họ cũng đang là một trong những người mà có đầy đủ một cái năng lượng của một cái sức trẻ, của một giá trị nhiệt huyết, nhiệt tâm, nhiệt tình. Họ là một trong những người mà đã có cái cảm xúc của họ cũng được đưa lên từ những cái sự vướng mắc. Cảm xúc của họ cũng là những người được thoát ra từ những cái giá trị mà nó gọi là cũng mất phương hướng trong một chặng đường của họ. Đó, các anh chị nhìn thấy rằng, và cái người này là một người có cái năng lượng nội tâm rất mạnh, nhưng có thể trong cuộc sống của họ cũng trải qua những cái bài học giá trị mà có đôi lúc họ cũng không biết định hướng ra sao, họ chông chênh, và họ cũng là những người mà có những cái sự người ta gọi đó là mất phương hướng trong một chặng đường. Thế nhưng cái bản thân của họ thì luôn có sự tự tin, bản thân của họ thì luôn có một cái niềm đam mê, khát khao rằng cuộc sống của họ sẽ có sự đong đầy, sẽ có một cái sự mà mang lại cho họ cái sự hạnh phúc, mang lại cho họ một cái sự vững vàng, vững chãi, kể cả về tiền tài và kể về cả hạnh phúc. Do vậy mà họ có cái niềm tin rất cao lớn như vậy. Niềm tin của họ chính là sức mạnh của họ, và chính nhờ cái niềm tin đó mà họ có thể vượt qua được tất thảy những cái sự trải nghiệm này. Các anh chị nhé, họ vượt qua được tất thảy cái sự trải nghiệm này. Và khi họ đã tin vào cái bản thân của họ như vậy rồi, thì họ sẽ bước trên cái cuộc hành trình. Dù cuộc hành trình đó có còn xa như thế nào đi chăng nữa, thì họ cũng sẵn sàng đánh cỗ xe của họ, đánh những cái năng lượng tốt trong họ để phát triển ra. Đó nhé. Thì cái người đang bước đến là cái người có nội tâm rất là phát triển. Người ta gọi đó là nội lực rất là mạnh mẽ. Nội lực rất là mạnh mẽ. Họ có một cái nguồn năng lượng bên trong, nếu như biết phát huy được thì họ trở thành những người mà có một cái giá trị, người ta gọi đó là sức mạnh vô biên. Sức mạnh mà không có gì có thể kìm hãm được họ. Đó.
Nhưng nếu như họ chưa làm được điều đó thì bản thân của họ cũng đã có một cái sự tự tin rồi. Và cái sự tự tin đó sẽ mang lại cho họ cái bước đường đi để họ thoát ra được những cái chặng đường mà họ đã đi qua. Thì cái người đó đến với chúng ta, đến với các anh chị đây thì sẽ mang lại cái cuộc hành trình ra sao trong cái chuyện tình cảm của hai người nhé. Đó, Huệ nhìn thấy rằng khi họ xuất hiện với các anh chị tụ hai của chúng ta này là cái người có trực giác tâm linh cao, các anh chị sẽ đón nhận và sẽ nhận ra được người ta với các anh chị chính là những cái sự mà người ta gọi đó giống như là đến để đánh thức giá trị bên trong của mỗi người lại. Đó, đây, họ đến để đánh thức cái giá trị bên trong của mỗi người. Đấy, bản thân của các anh chị tương tác với người này thì người ta cũng phát huy được hết cái sức mạnh của họ. Bởi vì bản thân bên trong của họ chính là một cái nội lực rất lớn, nhưng họ chưa có một cái động lực, hoặc là họ chưa có được cái người ta gọi đó là cái đòn bẩy để giúp cho họ phát triển được. Thì khi các anh chị đến với họ đến với các anh chị thì họ sẽ là cái người nhận ra được anh chị chính là cái người ta gọi là nguồn động lực, là một cái đòn bẩy để cho họ tìm ra được cái giá trị bên trong của họ. Nó là như vậy. Một nửa của họ nó vẫn nằm ẩn bên trong này mà chưa phát hiện ra, nhưng họ vẫn tự tin nhá. Cái người này rất là tự tin luôn. Đó. Bởi vậy mà khi hai người có sự tương tác với nhau thì còn các chị thì sao? Các anh chị ở tụ hai của chúng ta thì với cái năng lượng của họ đến thì các anh chị lại phát triển cho mình cái lòng trắc ẩn của mình được khơi dậy. Lòng trắc ẩn có nghĩa là cái tình yêu thương của các anh chị trong cái giá trị của bản thân mình ấy được khơi dậy và được sáng tỏ ra. Đó, bởi vậy mà cái sự đón nhận tương tác giữa hai người này nó thực sự là có sự tương hỗ trợ và có một cái sự người ta gọi đó là mang lại cho nhau một cái sự tròn đầy nhất. Đó, và các anh chị khi đến nhau nhé, đôi này thì lại cuốn hút ngay đây, cuốn hút ngay chứ không có chậm rãi gì đâu, cuốn hút ngay vào trong cái thời khắc ban đầu. Đó, đặc biệt là chúng ta có cái sự cuốn hút về năng lượng rất là kỳ diệu nhé. Hai người này đến với nhau thì cái sự cuốn hút năng lượng có thể chúng ta chưa được đến gần nhau đâu, thế nhưng mà cái năng lượng ở bên nhau nó đã có một cái tương đồng rồi. Và đặc biệt là cái ham muốn ở trong nhau rất là nhiều. Khi chúng ta chỉ cần ở cạnh nhau thôi thì cái lực hút về nhau ấy nó lớn mạnh đến mức mà không cưỡng được. Đó, bởi vậy mà với tụ số 2 thì Huệ thấy rằng những người mà các anh chị đang xem trải bài này, các anh chị sẽ đón nhận được một cái cảm xúc tình cảm nó mãnh liệt lắm. Nó tràn đầy những cái sức sống, sức trẻ lắm, và mang lại cho nhau cái sự đam mê lắm. Đó, và khi cuốn hút đó vào để làm gì? Để thức tỉnh tất thảy những cái năng lượng còn bí ẩn ở bên trong của chúng ta. Đấy, cái người đến với chúng ta thì cũng thức tỉnh cái sức mạnh của họ, còn chính bản thân chúng ta thì đánh thức cái linh hồn của mình. Nó đã trầm luân, nó đã có những cái sự mà cảm nhận như là nó đã có một cái sự muốn bung ra, như chúng ta thường dùng lý trí của mình để kìm nó xuống. Thì đến bây giờ nó được thoải mái. Nó được thoải mái bởi vì nó gặp được một cái đối tượng mà để cho nó có thể thoải mái nói ra những cái gì nó muốn, thoải mái thể hiện những gì nó thích, và bởi vì nó cảm thấy rằng rất bình an bên trên cái con người này. Đó, nên cái sự đam mê cuốn hút ngay từ ban đầu cũng là một cái lý do khiến cho chúng ta cảm thấy rằng nó thân thiết, nó không có gì để phải e ngại cả. Thế nhưng các anh chị sẽ bước trên cái cuộc hành trình của một cái tình yêu người ta gọi đó là cái tình yêu thức tỉnh cho chúng ta rất nhiều giá trị. Giá trị ở đây là những giá trị đẹp nhé anh chị nhé, những giá trị đẹp chứ không phải mang những cái giá trị mà tiêu cực gì đâu. Đó, chúng ta có thể khơi dậy cho chúng ta tất thảy những cái niềm đam mê, khơi dậy cho chúng ta tất thảy những cái năng lượng mà chúng ta cần đi chia sẻ, cần đi cống hiến và cần phát huy được. Thì các anh chị cũng là người sẽ biết được cái giá trị bên trong của mình để chúng ta mang lại cho cuộc sống này những cái giá trị tốt đẹp nhé. Đó, và các anh chị biết không, trong cái này thì các anh chị giống như là một người đến để mang lại cho chúng ta một tấm gương sáng để chúng ta soi vào, để chúng ta thấy được mình có rất nhiều giá trị trong đó.
Nó giống như nguồn động lực của nhau ấy các anh chị, giống như nguồn động lực của nhau ấy. Và cái nguồn động lực đó chính là người ta nói rằng cái năng lượng tình yêu ấy, nó cao lớn mà nó lan tỏa. Chúng ta không đo được bằng thời gian, chúng ta cũng không đo được bằng khoảng cách. Dù chúng ta có thể khác quốc gia, chúng ta có thể khác chủng tộc, có nghĩa là khác về ngôn ngữ, nhưng chúng ta vẫn có cái năng lượng đó. Bởi vì cái năng lượng tình yêu nó không nói lên bằng ngôn ngữ, mà nó cũng không nói lên bằng cái khoảng cách gì cả. Ở đâu chúng ta, miễn là cái linh hồn của chúng ta nó gắn kết với nhau bằng năng lượng, nên là nó đi trong chớp mắt mà. Con người chúng ta bằng xương bằng thịt, chúng ta phải đi qua bằng phương tiện, nhưng mà linh hồn thì nó đi bằng năng lượng mà. Đó, nên là nó có thể đến với nhau rất là nhanh nhé các anh chị nhé. Ở đâu cũng thế, chỉ cần cái năng lượng ở cạnh nhau thôi là chúng ta sẽ nhận được giá trị. Đây, các anh chị đã chọn cái lá bài này, có nghĩa là chúng ta giống nhau, chúng ta sẽ hút nhau. Bởi vì cái người bên các anh chị này đến với các anh chị này, cái năng lượng của họ đây nó chưa thể hiện ra cái năng lượng của tâm linh, nhưng họ chính là một cái linh hồn mang cái giá trị tâm linh rồi. Bởi vì họ có tin vào cái niềm tin của họ. Khi họ đã tin vào cái giá trị của họ thì có nghĩa là họ đã là một cái người mà có đức tin cao cả rồi. Đó nhé. Bởi vậy mà họ sẽ hút, chúng ta sẽ hút nhau, giống nhau sẽ hút nhau mà. Và cái sự hút nhau này mang lại cho chúng ta thỏa mãn về những cái sự đam mê, thỏa mãn về cái năng lượng phát triển. Và đặc biệt là anh chị ở trong tụ 2 của người ta có một cái nguồn năng lượng mà tâm linh thế này, các anh chị có thể phát triển tốt cái sự sáng tạo của mình và phát triển tốt những cái năng lượng mà mình cần đi cống hiến nữa nhé. Đó, bởi vậy mà Huệ thấy rằng với cái năng lượng của các anh chị tụ 2 như thế này thì tiến tới này các anh chị sẽ gặp được cái người mà mang lại cho các anh chị năng lượng đó. Cái nguồn năng lượng mà kích thích, phát triển và cảm thấy bình an. Đó, rất là bình an nhé. Và cái quá khứ của các anh chị sẽ biết buông những cái mà nó làm cho mình tổn thương đi. Và họ cũng như vậy này, hai người cần buông đi. Thì cái điều này nó đang đến với các anh chị rồi nhé. Đấy, hai lá bài rất là đẹp đi cạnh nhau. Thế thì chúng ta sẽ xem là vậy vũ trụ sẽ bảo chúng ta là hiện tại chúng ta cần làm gì để giúp cho chúng ta đón nhận được cái nguồn năng lượng tốt từ cái người đang đến với mình đây. Đó, thì chúng ta nhìn cho Huệ rằng chúng ta sẽ có, người ta gọi đó là cái sự thay thế nhé. Sự thay thế ở đây là sự thay thế trong cuộc hành trình của mình. Sẽ có cái sự thay thế, chúng ta cần biết rõ cái người trong tụ 2 này, chúng ta cần biết rõ rằng chúng ta cần phải thay thế những cái điều mà chúng ta không còn phù hợp nữa. Đó, chúng ta cần phải thay thế nhé. Đây, cái sự thay thế giống như là khi chúng ta nhìn vào chính bản thân của mình ấy, mình biết được là những cái này không còn phù hợp nữa thì chúng ta cần phải bỏ nó đi để thay thế nó nhé. Và các anh chị biết không, cái quan trọng đầu tiên nữa là các anh chị hãy ngủ thật là sâu cho mình, ngủ thật những cái giấc ngủ ngon. Và chính trong cái lúc đó các anh chị sẽ phát triển ra cái trí huệ của mình nhé. Ngủ ngon. Và người trực giác thì trong cái lúc mà chúng ta chuẩn bị đi ngủ, chúng ta có cái tâm nguyện, và khi thức dậy chúng ta cũng có những cái suy nghĩ bất chợt đến mình, đó là cái định hướng cho bản thân các anh chị đấy. Và trong giấc ngủ này thì các anh chị đừng để cho mình có những cái sự mệt mỏi kéo vào nhé. Đó, hãy buông đi những cái mệt mỏi để đi vào một giấc ngủ thiền sâu. Giấc ngủ chính là cái sự phục hồi rất tốt cho cái cơ thể của mình, thì các anh chị hãy là cái người hãy đi vào cái thiền sâu của mình trong lúc đó. Và đây, khi các anh chị tỉnh dậy thì cái người đó sẽ đến. Khi các anh chị tỉnh dậy với lại một cái sự sảng khoái thì cái người đó sẽ đến với các anh chị này. Đó, cái người đó đang đến rồi. Thì cái sự đến này khi các anh chị tỉnh dậy bằng cái giấc ngủ ngon. Đó nhé, thì các anh chị sẽ được đón nhận. Vậy mỗi một cái thông điệp của chúng ta nó đều mang lại cho chúng ta những cái giá trị sống ở hiện tại để định hướng cho chúng ta tương lai. Mà quá khứ thì chúng ta phải biết gột rửa đi. Biết gột rửa đi, và nó chính là những cái bài học của mình. Các anh chị nhé, đừng chấp vào quá khứ để sống ở hiện tại. Bởi vậy mà chúng ta hãy là người biết sống ở hiện tại để đón năng lượng của tương lai, và sống ở hiện tại để định hướng cho mình cái con đường tương lai. Còn quá khứ là bài học, và mỗi bài học đều có giá trị chân quý hết. Bài học cần phải trả phí, bài học cần phải trả về cảm xúc, bài học cần phải trả cả về cái thân của mình nữa. Nhiều khi chúng ta phải trả những cái phí đó mà. Cái thân ở đây là cái sự mệt mỏi, sự đau ốm, chúng ta cũng phải trả mà. Đó, thế nhưng chúng ta đừng để cho cái quá khứ nó ảnh hưởng đến hiện tại của mình quá nhiều. Cái gì chân quý chúng ta hãy chân quý, cái gì cần bước qua chúng ta hãy bước qua, và chúng ta hãy nắm lấy cái hiện tại của mình để sống một cách trọn vẹn nhất các anh chị nhé. Đây,
Đây là những người mà biết lắm ở hiện tại đấy. Các anh chị sẽ là biết lắm ở hiện tại đấy. Bởi vậy mà hôm nay thì trải bài của chúng ta biết được là tương lai ở đây là rất là gần thôi nhé các anh chị nhé. Sẽ đến với chúng ta với một cái nguồn năng lượng mà chúng ta được gột rửa ở quá khứ. Chúng ta sống ở hiện tại thì tương lai chúng ta sẽ đón cái người giống như mà trải bài vừa diễn giải cho chúng ta đó. Và với cái nguồn năng lượng như vậy thì chúc các anh chị tuổi 2 của chúng ta sẽ phát triển con đường trực giác của mình phát triển cao, và tâm linh của mình sẽ tỉnh thức nhé, sẽ tỉnh thức để cho chúng ta có một cái người nó thỏa mãn một cái sự đồng hành của chúng ta này. Vậy rất là vui vì cái đồng hành này nó là quan trọng lắm các anh chị ơi. Cái người đồng hành với chúng ta nó không nhất thiết là cái người mà chúng ta, bởi vì khi chúng ta tỉnh thức chúng ta không phải mong cầu quá nhiều đâu. Cái người đồng hành này chỉ cần cái năng lượng của họ với chúng ta nó tương đồng với nhau thôi, chúng ta đã cảm nhận được là nó giống như là cái người ta gọi là giống như là cái men kích thích ấy. Đấy, nó làm cho chúng ta có một cái năng lượng rất là tăng cao, và chúng ta hưng phấn trong cái cuộc sống của mình. Đó, hưng phấn ở đây là một cái sự tích cực, mang lại cho mình những cái giá trị chính bản thân mình, cho những người xung quanh và cho cái cuộc hành trình của mình nữa nhé. Cảm ơn các anh chị tuổi 2 rất nhiều. Và các anh chị tuổi 2 này luôn là cái người mà có muốn thức tỉnh tâm linh thì Huệ đang là cái người dẫn truyền kênh đó. Thì mong rằng chúng ta sẽ cứ gặp được nhau nhé. Cảm ơn các anh chị rất nhiều và hẹn gặp lại các anh chị ở các trải bài tiếp theo.